bận tâm chi để gieo muộn phiền vào trong tim. Xóa hết ký ức, quên đi hận thù. Kẻ thù trong ta là vực sâu tối tăm. Có chút ánh sáng yêu thương ở nơi cuối đường sẽ mở rộng một trời yên vui. Xua tan mau những áng mây đen phiêu du giữa dòng đời. Đã mỏi mệt nhưng đắng cay khi hận ghen làm ta đổi thay u bê lạc lối. Quay về đi và thứ tha, quên ngày hôm qua chìm sâu trong bóng đêm khi bình minh đến. Xóa hết ký ức, quên đi hận thù. Kẻ thù trong ta là vực sâu tối tăm. Có chút ánh sáng yêu thương ở nơi cuối đường sẽ mở rộng một trời yên vui. Xua tan mau những áng mây đen phiêu du giữa dòng đời. Mẹ con không được khỏe, cho nên bữa nay cô với cậu Khánh tới thăm con. Mẹ con có sao không cô? Cô yên tâm đi, mẹ con chỉ bị cảm nhẹ thôi. Con nói chuyện với cậu Khánh nha. Dạ dạ. Con nè, Khanh với Minh á, tụi nó cũng muốn vào thăm con nữa. Nhưng mà ở nhà đang rối về chuyện anh hai của tụi nó, nên không đi thăm con được. Dạ không sao đâu cậu, con hiểu mà. Con có nghe anh Kiệt nói, chắc là mọi người ở nhà đang buồn lắm. Ừ, nhưng mà mọi người đang cố gắng để vượt qua. Con nè, nói chuyện tiếp với cô Liên nha. Dạ. Cô đã nói chuyện với Kiệt, vụ của con cũng sắp xử rồi. Dạ. Con nhớ phải giữ tinh thần cho thật vững nha con. Đừng có nản lòng. Dạ, con biết rồi mà cô. Con nhờ cô nói với mẹ con á là con nhất định sẽ vượt qua khoảng thời gian này. Nói mẹ con đừng có lo nha cô. Cô thấy con như vậy, cô vừa đau lại vừa mừng. Cô biết cuộc sống mất tự do rất là khổ, nhưng cô mừng là con đã quyết tâm sửa đổi. Cuối cùng thì cô đã có lại đứa cháu của mình rồi. Cảm ơn ông đã chọn công ty của chúng tôi. Điều đó chứng tỏ là công ty cô rất có thực lực. Ban giám đốc đã rất hài lòng với thiết kế bên cô. Dạ. Được rồi, bây giờ tôi có chuyện phải đi. Hẹn gặp lại vào ngày ký hợp đồng nha. Dạ, cảm ơn ông nhiều. Xin chào. Chà, nhìn đòn quân thua cuộc kìa, thật đáng thương quá. Hai người tưởng mượn công ty của Nhật Nam để làm bình phong thì chúng tôi sẽ không làm gì được sao? Đừng có vội lên mặt. Cuộc đời này khó nói trước được gì lắm. À, tôi chỉ có một lời khuyên. Thứ rác rưởi như anh không có đủ tư cách để nói chuyện với tôi. Cậu có biết là dì của cậu đã lên kế hoạch để xóa sổ công ty Hoàng Mỹ. Nếu như cậu có muốn công ty của mình yên ổn thì tốt nhất đuổi cổ những kẻ đứng bên cạnh cậu đi. Tôi sẽ đợi coi các người xóa sổ tụi tôi như thế nào. Đây là con đường do anh chọn. Sau này đừng có hối hận. Đi. Đúng là một lũ không ra gì mà. Nam à, em biết anh định nói gì mà. Cho dù có như thế nào, em cũng sẽ sát cánh bên anh với lại chị ba. Anh em đồng lòng. Chuyện gì rồi cũng sẽ vượt qua. Làm tốt lắm. Đúng là kỳ này không cần tốn nhiều công sức, nhưng mà vẫn thắng được thầu. Nhưng số tiền bỏ ra là không nhỏ. Có chút xót xa. Anh đã đi cửa sau để thắng dự án này phải không? Anh ra ngoài trước đi. Dạ.
Từ từ rồi nói em. Ngồi xuống đi. Em đã nói với anh rồi, em muốn đấu trận này bằng thực lực của mình với Khanh. Em muốn thắng bằng chính bản thân mình. Hân à, Bây giờ anh đi ngã sao để thắng thầu như vậy? Chẳng khác nào là em không bằng cô ta. Muốn thắng là phải dở thủ đoạn à? anh bắt buộc phải làm chuyện này, vì đó là ý muốn của mẹ em. Anh biết em rất muốn so tài với Khanh, nhưng chúng ta vẫn còn nhiều cơ hội khác mà. Còn chuyện trước mắt bây giờ là anh cần phải dẹp yên đám người này, để bọn chúng không còn cơ hội làm hại em và mẹ của em nữa. Anh xin lỗi vì đã làm cho em thất vọng. Nhưng em hãy tin một điều, tất cả những gì anh làm đều là vì em. Thôi bỏ đi. Em cũng không nên trách anh. Chỉ cần em hiểu anh, như vậy là đủ. Xin chân thành cảm ơn các cậu, các cô chú, các bác, các anh chị, các bạn, các em có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay. Không biết nói gì hơn ngoài lời cảm ơn chân thành nhất đến quý vị đã bỏ thời gian quý báu của mình đã đến đây dự buổi thôi nôi của bé Nguyễn Hoàng Tùng. Và bây giờ xin mời tất cả mọi người chúng ta nâng ly để chúc mừng cho bé Nguyễn Hoàng Tùng đi ạ. Xin mời. Kìa chị, Lam ra kìa. Lam. Con. Thôi đi về. Đi con. Chúc mừng. Chúc mừng. Dạ con nghe nè mẹ. Mẹ nói thì sao? Con biết rồi. Để con tìm cách thu xếp rồi con về ngay mẹ. Dạ. Con à, con có biết tại sao bà nói với má con và hai em con ra ngoài để bà nói chuyện riêng với con không? Bộ có chuyện gì quan trọng sao ba? Chuyện quan trọng là có chuyện gì mà nhìn con với Khanh tinh thần đều không được tốt. Ba nhìn tụi con còn tệ hơn cả ba nữa. Con xin lỗi ba. Công việc kinh doanh của công ty mới đang không được thuận lợi như mong muốn. Con thật không biết đến bao giờ mới có thể lấy lại được ăn phát. Con nè, lập nghiệp thì bao giờ cũng phải gian nan. Quan trọng con gặp gian nan đừng vội nản là được rồi. Chắc là ba thất vọng về anh em con lắm đúng không? Sao con nói vậy? Bà biết con và Khanh
đã cố gắng hết sức để cứu vãn công ty, thì làm sao mà ba có thể trách giận tụi con được. Đối với ba bây giờ, ba chỉ cần mọi người ở trong nhà mình được bình yên, vậy là tốt lắm rồi. Còn cái chuyện lấy lại được An Phát hay không á, đối với ba là không còn quan trọng nữa. Và ba thấy con và Khanh cũng đừng có tự đặt áp lực cho mình quá. Con có hiểu không? Dạ, con hiểu rồi. Con với Kiệt đang cố gắng hết sức để tìm cách kháng cáo cho ba. Con tin là sẽ không bao lâu nữa thì ba sẽ được vinh quang. Con nè, cả nhà mình phải hết sức cố gắng trong giai đoạn khó khăn này. Ba tin rằng rồi mọi việc sẽ qua thôi. Dạ. Con về rồi đó hả? Bé Nhi sao rồi mẹ? Trời ơi, sao nó nóng quá vậy? Con nhỏ nó sốt hầm hầm cả tuần nay rồi. Mẹ đưa nó lên trạm xá uống thuốc mấy ngày rồi mà không hết. Mẹ lo quá cho nên mới điện cho con về đó. Mẹ ơi, bé Nhi nó sốt cao quá. Chắc là bây giờ con phải tranh thủ đưa bé Nhi đi bệnh viện đó mẹ. Vậy con chờ mẹ. Mẹ vô chuẩn bị đồ cho bé Nhi. Dạ dạ, nhanh nha mẹ. Chào anh. Anh không đi ăn trưa với mọi người cùng phòng sao? Tôi mới vừa họp xong với Khanh. Bây giờ chuẩn bị đi ăn nè. Nè, tới đón người đẹp phải không? Tôi có hẹn. Anh lên trên đó đi và tìm mọi cách để xoa dịu Phương Khanh. Khanh đang bực tức vì lại thua An Phát trong vụ đấu thầu xây dựng chung cư lần này đó. Tôi biết rồi. Cảm ơn anh nha. Mình đi thôi em. Trưa nay anh sẽ cho em một bất ngờ. Bảo đảm em sẽ thích đó. Hôm nay tâm trạng của em không được tốt, cho nên em không muốn đi đâu hết. Em đang không vui về chuyện thua An Phát lần này, đúng không? Đúng. Cứ mỗi lần mà nhớ đến gương mặt dương dương tự đắc của Ngọc Hân, em không thể nào chịu nổi. Anh nghĩ là em càng nên đi ra ngoài cho khuây khỏa đi. Đi ăn trưa đi. Rồi cái anh chở em đi dạo một vòng. Anh chắc chắn là em sẽ dễ chịu hơn là em tự thu mình ngồi trong phòng ở đây đó. Bây giờ em không muốn lãng phí thời gian thêm một giây một phút nào hết á. Em còn rất nhiều việc phải làm, anh biết không? Em phải tập trung vào dự án mới. Em không chấp nhận thua nó một lần này nữa. Nếu như em muốn thắng ở lần đấu thầu tiếp theo thì em phải đủ sức khỏe. Lúc đó em làm việc mới có thể minh mẫn chứ. Mà để có được sức khỏe thì không có gì tốt hơn là em ăn uống điều độ. Nghe lời anh, đi ăn trưa đi. Không có mất nhiều thời gian của em đâu. Trời ơi, em mới nói là em không đi mà sao anh cứ nói hoài vậy hả? Anh không thấy là em mệt hả? Thôi được rồi. Nếu như mà em không thoải mái thì anh đi về. Em xin lỗi. Chiều nay anh quay lại đón em.
Thức ăn mang tận nơi đến đây. Không biết là có ai có hứng thú muốn ăn hay không? Có người yêu chu đáo vậy, xem ra là không có từ chối được rồi. Ủa? Cơm hộp hả? Sao bao bì không có tương xứng với nội dung gì hết vậy? Bây giờ là quá giờ trưa rồi. Em có biết là khó khăn lắm thì anh mới tìm được 2 hộp cơm này không? Vậy mà em cứ tưởng là anh sẽ mua cái gì đó thật đặc biệt cho em chứ. Thức ăn ra sao hay không không quan trọng. Quan trọng là mình đang ngồi ăn chung với ai. Anh chỉ cần ngồi bên cạnh em thôi. Ăn cơm với nước mắm anh cũng thấy ngon nữa. Em ăn đi. Anh cũng ăn đi nha. Em không ăn đi. Em vừa mới nghĩ ra một ý tưởng rất là hấp dẫn cho dự án lần này, đảm bảo thu hút sự chú ý của khách hàng. Nhưng mà em vẫn còn chưa ăn cái gì hết mà. Ăn xong đi rồi làm nha. Anh cứ ăn trước đi, anh cứ ăn trước đi. Anh có việc phải đi ra ngoài rồi. Em làm việc đừng có quá sức nha, coi chừng bị bệnh đó. Em biết rồi. Con thử món sườn xào chua ngọt, coi có giùm miệng con không? Hết sảy luôn đó mẹ. Mẹ nấu không có thua gì đầu bếp chuyên nghiệp ở nhà hàng hết trơn á. Thiệt không con? Con nói thiệt mà. Ủa, bác Thanh. Hả? Ủa chị, hoa đâu mà đẹp vậy bác? Bác mua một ít về để chưng, cho nhà nó tươi tắn một chút mà con. Bác Thanh nếm thử món ăn của mẹ con mới nấu đi. Mẹ con bây giờ nấu ăn không có thua gì bác hết. Ngon lắm. Nè, con nói sao chứ mẹ con bây giờ nấu ăn còn ngon hơn cả bác nữa đó. Chị cứ nói vậy làm tôi ngượng đó. Tôi cũng chỉ mới học được có mấy món ăn của chị thôi mà. Không sao đâu mẹ. Con sẽ luôn luôn ủng hộ mẹ hết mình trong chuyện nấu nướng. Thời gian vừa qua xảy ra quá nhiều chuyện. Cũng may là nhờ có bác Thanh ở bên cạnh động viên mẹ. Rồi mẹ đi theo bác Thanh học nấu nướng mấy món ăn cho gia đình. Suy cho cùng, người phụ nữ nấu được bữa cơm cho gia đình, cho chồng con mình ăn được ngon là hạnh phúc lắm rồi. Bác Thanh với mẹ nấu ăn ngon như vậy, hay là mình không thử mở một quán ăn gia đình thử đi mẹ? Lấy tên là Hai Bà Mẹ. Theo con nghĩ đó sẽ là một quán ăn không lớn lắm, nhưng mà nó sẽ tạo được cảm giác gần gũi cho khách. Chuyên nấu những món ăn gia đình nữa. Khi mà người ta tới ăn người ta sẽ có cảm giác là giống như ăn ở nhà vậy đó mẹ. Bác Thanh với mẹ có thấy ý kiến của con hay không? Ý tưởng của con hay lắm. Bác ủng hộ con hết mình. Vậy thì chị làm bếp trưởng, tôi làm phụ bếp cho chị được không? Đâu có được chị. Bếp nhà mình phải có 2 bếp trưởng, kiêm luôn bếp phó, kiêm luôn cả phụ bếp nữa. Vậy thì con sẽ phụ mẹ và bác Thanh gây dựng thương hiệu Hai Bà Mẹ nha. Được đó. Cảm ơn con. Con nè, con có gọi điện thoại hỏi Hà về quê khi nào lên không? Dạ lúc nãy con có gọi điện cho Hà rồi. Hà nói là đang ở trên xe, chắc 1 tiếng nữa là tới nhà đó. Ủa anh, hôm nay Khanh cũng không về ăn cơm luôn hả anh? Khanh nói là ở lại công ty giải quyết thêm một số chuyện nữa để chuẩn bị cho dự án sắp tới. Chắc là về hơi trễ. Hai nhà này ai cũng bận rộn hết. Người thì bận lo làm việc, còn cậu Khánh với lại cô Kiều thì lại đi du lịch.
Còn Nam với bé Minh á thì cũng có tiết mục riêng rồi. Chị sợ cô đơn phải không? Yên tâm đi, vẫn còn Khang với Lam ở đây. Hai đứa nhỏ sẽ không để hai bà già này cô đơn đâu. À, hồi nãy Lam có cho ý tưởng mở quán ăn hai bà mẹ đó con. Quán ăn của mình sẽ chuyên nấu các món ăn gia đình. Mở quán đơn giản thôi, chủ yếu là không gian ấm cúng, tạo cho người ăn cảm giác thoải mái như là ăn cơm ở nhà vậy. Mẹ với bác Ngân rất thích ý tưởng này và đã đồng ý. Còn con thì sao? Con thấy ý tưởng này cũng hay đó. Nếu như mẹ, bác Ngân và Lam làm thì con sẽ ủng hộ hết mình. Nhưng mà Lam nè, em có ý định vô trường đi học lại, rồi sau này vô Hoàng Mỹ làm việc cùng với anh và Khanh không? Thật ra thì em cũng nghĩ tới chuyện đó. Nhưng mà em nghĩ trước mắt á, em sẽ vừa đi học và vừa phụ mẹ với bác Thanh mở nhà hàng. Còn sau nhiều chuyện xảy ra, em cảm thấy mình không có phù hợp với lại môi trường cạnh tranh khắc nghiệt, cũng giống như là kinh doanh lớn đâu. Nếu em có kế hoạch vậy rồi thì anh cũng yên tâm. Anh chỉ muốn định hướng cho em có một nơi ổn định sau này. Nếu cần gì thì cứ hỏi anh tư vấn cho. Tất cả mọi người trong nhà sẽ luôn sẵn sàng giúp đỡ em. Dạ. Thôi cả nhà ăn cơm đi, thức ăn nguội hết rồi. Dạ. Nè, con thấy không? Con thấy không? Có con hươu nè. Em về rồi nè. Ủa? Em mới về hả? Ừ. Mẹ sao rồi em? Sao em không ở thêm vài ngày nữa chăm sóc mẹ để cho mẹ vui? Mẹ khỏe rồi anh, không sao đâu. Với lại mẹ còn hối em về sớm, bắt cọc anh lại lo. Rồi còn chăm sóc bé Tùng nữa. Bé Tùng ha. Đi đây em bế cho. Đây, qua mẹ đi. Cũng cưng nè. Nè. Đi. Ủa Khanh, sao em về trễ vậy? Tại sao anh lại hủy cuộc họp bàn dự án mới chiều nay? Anh có biết là em phải chuẩn bị kỹ càng như thế nào để triển khai với mọi người không? Tại vì hôm nay anh bận chích ngừa cho thằng Tùng. Hà thì về quê chăm sóc cho mẹ rồi. Với lại anh cũng đã thông báo trì hoãn cuộc họp vào ngày mai rồi mà. Chuyện chăm lo con cái là trách nhiệm của chị. Chị phải lo lắng chu toàn để anh hai tập trung vô công việc. Không lẽ bây giờ chị muốn anh hai bỏ bê hết tất cả công việc ở nhà chăm con anh chị hả? Nè Khanh, sao em lại nói chuyện với chị dâu mình như vậy chứ? Anh đã nói là Hà về quê chăm sóc cho mẹ rồi. Hà cũng đã xin phép gia đình của mình rồi. Tại sao em còn trách Hà? Anh. Với lại Tùng là con của anh. Bây giờ nó bệnh, anh phải có trách nhiệm lo cho nó chứ. Cho dù Hà không có bận công việc gì, anh cũng có thể trì hoãn cuộc họp để lo cho con của mình. Anh đừng có la Khanh nữa. Khanh chẳng qua là sốt ruột về chuyện của công ty thôi à. Còn chị cũng xin lỗi em. Lần sau chị hứa là chị sẽ thu xếp công việc tốt hơn, để cho anh Khang yên tâm làm việc. Thôi, hai anh em đừng có cãi nhau nữa. Thưa cả nhà, em mới về. Chào anh hai. Chào chị ba. Có chuyện gì vui mà mặt mày hớn hở vậy? Dạ, em mới nhận được thông báo là quỹ lớp học nhân ái của em nhận được một khoản tài trợ lớn. Ngay ngày mai em sẽ đi với anh Nhật Nam ra ngoài Hà Nội để tiếp nhận khoản đó. Em đi bao lâu? Dạ, tụi em tính đi khoảng 3 ngày. Mọi người ngộ quá ha. Anh hai thì bây giờ bỏ bê công việc ở nhà chăm lo cho vợ con. Còn Nhật Nam lúc nào cũng xoay vòng những cái chuyện liên quan đến Phương Minh thôi. Vậy bây giờ ai lo cho công việc đây? Đó cũng chính là nguyên nhân khiến cho một năm nay Hoàng Mỹ chỉ dậm chân tại chỗ. Nếu mà cứ cái đà này thì làm sao mà có thể đánh bại Ngọc Hân giành lại An Phát? Khanh à, em bình tĩnh lại đi. Chuyện đâu còn có đó. Em không cần phải ầm ĩ gì đâu. Hoàng Mỹ đang phát triển rất là tốt. Anh tin chắc rằng 5 năm nữa Hoàng Mỹ sẽ có chỗ đứng vững chắc tại thị trường Việt Nam này. 5 năm hả? Em không muốn chờ đến 5 năm. 5 năm thì An Phát đã phát triển đến mức nào rồi? Nếu như mà mình không tăng tốc thì không thể đánh bại được nó đâu. Ngọc Hân đã phạm phải một sai lầm quá lớn vì hận thù mù quáng mà đã làm mọi chuyện bất chấp thủ đoạn, đánh mất đi bản thân của mình. Không lẽ bây giờ tới phiên em lại rơi vào vết xe đổ đó sao? Nếu không ai đi cùng em trong cuộc chiến này em sẽ đi một mình. Nhất định
em sẽ giành lại An Phát và giải oan cho bà. Khanh à. Khanh. Chị Khanh. Nhật Minh, em có sao không chị? Em bị sao vậy Phương Minh? Dạ em không sao. Tại vì hôm nay em ở ngoài đường cho nên là hơi mệt. Thôi em xin phép anh chị em về phòng nha. Lên phòng nghỉ ngơi đi. Dạ. Em không sao. Mẹ không ưng ý chỗ này hả? Con thấy ở đây đồ cũng được lắm mà. Mẹ muốn xem thêm vài chỗ nữa. Ở đây cũng được, nhưng mẹ chưa ưng ý lắm. Mẹ muốn cái nào thiệt đơn giản nhưng mà phải sang trọng. Vậy cũng được. Vậy để con ra lấy xe chở mẹ đi nha. Lam. Dạ. Làm cái gì mà nhìn bên đó mà đờ người ra vậy? Mẹ ơi. Con thấy cái gì? Nói mẹ nghe coi. Mẹ ơi, hình như con thấy anh Huy. Có chuyện này, em muốn anh đi điều tra giùm em. Em có cảm giác bất an với công ty đầu tư tài chính kia. Hình như bên đó có dấu hiệu muốn thâu tóm hoàn toàn An Phát. Anh nghĩ nếu như chuyện này, em nên hỏi mẹ, để mẹ tư vấn thêm ý kiến hiệu quả hơn. Chắc là em phải thu xếp bay qua Malaysia trong tuần sau để mà gặp trực tiếp mẹ nói chuyện. Mẹ em nói trong thời điểm này mẹ em rất khó có thời gian để trở về Việt Nam. Tại vì em gái của Dượng Thiện vừa gây ra chuyện lớn, ảnh hưởng chuyện làm ăn ở bên đó. Cho nên mẹ em phải quay về tiếp quản chuyện làm ăn ở bên đó. Vậy em tính chừng nào thì đi? Em đang sắp xếp công việc, xong xuôi là em bay liền. Ok. Tôi nghe. Tôi biết rồi. Tôi xuống liền. Ai gọi mà nhìn anh có vẻ lo lắng vậy? Ở dưới vừa báo vừa có chuyện xảy ra với dự án. Anh phải xuống dưới giải quyết đây. Nhưng mà trục trặc cái gì vậy anh? Chuyện nhỏ mà. Khi nào anh giải quyết xong anh sẽ nói cho em nghe. Còn em á, đừng có suy nghĩ nhiều nữa. Rối chỗ nào thì mình gỡ chỗ đó. Em biết rồi. Anh đi. Anh đợi tôi lâu chưa? Hà, bác sĩ nói bé Nhi sao? Nó có nguy hiểm gì không? Theo như bác sĩ chẩn đoán thì bé Nhi bị viêm gan siêu vi B. Do là mình không phát hiện sớm nên bây giờ bệnh phát nặng rồi mẹ. Trời ơi, sao lại ra nông nổi như vậy chứ? Tội nghiệp con nhỏ không? Mới có mấy tuổi đầu hà. Bác sĩ nói là sẽ cố gắng hết mức có thể, nhưng mà trước mắt là bé Nhi phải nằm viện một thời gian để bác sĩ theo dõi và điều trị. Rồi còn tiền viện phí, rồi thuốc men, mình phải tính làm sao đây? Mẹ đừng có lo chuyện đó. Con sẽ xoay sở được mà. Thôi được rồi, mẹ sẽ cố hết sức để lo cho bé Nhi. Con á, đừng có đi ra ngoài nhiều quá. Mẹ sợ lỡ chồng con với anh chị xui ở bển biết được á thì lớn chuyện. Mẹ yên tâm đi.
con thu xếp được. Hà, Khang là một người tốt, mà gia đình của anh chị xui ở bển cũng rất là tốt. Mẹ không muốn có cái chuyện gì đó để gia đình bên chồng con phải phiền lòng. Mẹ cũng chỉ mong cho con được sống hạnh phúc. Dạ. Dạ, chào anh. Mời Thảo ngồi. Dạ. Xin lỗi anh, tôi mới có ca khám một bệnh nhân đột xuất nên tới hơi trễ. Anh chờ tôi có lâu chưa? Tôi cũng mới đến hả? Dạ. Dạ xin phép ạ. Con cho cô một ly nước cam ép. Dạ. Hôm nay có chuyện gì mà anh hẹn tôi ra đây vậy? Tôi hẹn Thảo ra đây để tôi hỏi Thảo một việc. Thảo hãy trả lời thật lòng cho tôi biết. Được, anh hỏi đi. Từ trước đến giờ, Thảo có bao giờ có tình cảm với tôi, dù chỉ một chút xíu thôi? Chuyện này tôi đã trả lời anh không dưới một lần rồi mà. Bao nhiêu năm qua tôi cứ xem anh như một người bạn tốt. Bây giờ cũng vậy, và sau này cũng vậy. Mãi mãi không bao giờ thay đổi. Nhưng tại sao hôm nay anh lại hỏi tôi cái chuyện tế nhị như vậy? Không phải hiện giờ chuyện tình cảm của anh với chị Cẩm Kiều đang tiến triển tốt hay sao? Đúng vậy. Đúng là mối quan hệ giữa tôi và Cẩm Kiều đang rất tốt. Tốt hơn cả sự mong đợi. Tối nay tôi sẽ cầu hôn với Cẩm Kiều. Anh càng nói tôi càng không hiểu. Anh cầu hôn với chị Cẩm Kiều thì tại sao anh lại tìm tôi để làm gì? Nếu lỡ chị Cẩm Kiều biết thì lại hiểu lầm không hay, càng phiền phức cho anh và tôi nữa. Tôi gặp Thảo là có lý do hết. Thảo là người mà tôi đã đặt tình cảm suốt mấy chục năm qua. Những tình cảm đó không dễ gì xóa nhòa được. Trước giờ thì tôi vẫn còn băn khoăn. Nhưng hôm nay, khi nghe được Thảo trả lời như vậy, tôi cảm thấy rất là nhẹ lòng. Tôi sẽ kết hẳn cái mối tình đơn phương này, toàn tâm toàn ý lo cho hạnh phúc mới của mình. Chị Cẩm Kiều là một người tốt. Anh cố gắng đừng làm gì cho chị Cẩm Kiều buồn. Tôi chúc cho anh và chị Cẩm Kiều thật nhiều hạnh phúc. Thật lòng tôi rất quý cả hai người. Cảm ơn. Ủa, ba. Con mời ba ngồi. Ba à, sao ba đến mà không gọi con trước? Con đang tính ra ngoài. Chút xíu nữa là ba con mình không gặp được nhau rồi. Ba với dì của con vừa mới cãi nhau đó, về chuyện ông Trường và ông Phong. Đã xảy ra chuyện gì vậy ba? Dì của con nhất quyết một mực muốn tiếp tục trả thù hai người đó. Dù ba đã nói đi nói lại, vì việc ông Phong ngồi tù thời gian qua đã là cái giá phải trả. Đủ rồi. Nhưng mà ba nói như thế nào đi nữa, vì con cũng không chấp nhận bỏ qua để cho ông Phong được về nhà. Ba, chuyện gì á thì mình cũng phải từ từ mà khuyên giải. Huống hồ chuyện này rất là khó để khuyên dì. Dì đã trải qua quá nhiều đau khổ, và hận thù trong lòng dì đã quá sâu rồi. Không phải là một sớm một chiều có thể hóa giải hết được ba.
Ba biết chuyện này thì rất khó, nhưng bây giờ ba rất sốt ruột. Ba sốt ruột chuyện gì ạ? Thì chuyện của con và Phương Minh chứ còn chuyện gì nữa. Hai đứa đã đính hôn quá lâu rồi mà vẫn chưa làm đám cưới nữa. Ba biết vấn đề nằm ở chỗ là Phương Minh nó muốn đám cưới của hai đứa phải có mặt của ông Phong. Mà một khi ông Phong chưa được minh oan thì nó sẽ không chịu làm đám cưới. Ba, chuyện đám cưới của tụi con để sao cũng được mà ba. Ba đừng vì chuyện của tụi con mà tranh cãi với gì nữa. Con tin nếu không sớm thì muộn, bác Phong cũng sẽ được minh oan và trở về nhà. Con có thể chờ được mà ba. Đính hôn mà để lâu quá không có nên con à. Hay là con nói chuyện với Phương Minh coi sao, biết đâu nó sẽ đồng ý. Con nghe lời ba đi, thuyết phục Phương Minh thêm lần nữa. Vì vụ án của ông Phong không biết kéo dài tới thời gian nào. Có thể ngày mai ông được minh oan, nhưng cũng có thể ông sẽ phải ngồi tù nhiều năm. Chuyện gì chắc chắn làm được thì mình nên làm trước đi con. Ủa, sao tối ôm vậy nè? Mọi người đâu hết rồi? Rõ ràng là hẹn mình về đây để ăn tối họp mặt mọi người mà. Anh Khánh ơi, anh Khánh à. Tôi yêu những gì đến tự nhiên, những câu nói thành thật và yêu ngày nắng. Tôi yêu quần jean và áo trắng, yêu trăng sáng ngày rằm, và tôi cũng yêu em. Và tôi cũng yêu em, và tôi cũng yêu em. Yêu em nồng nàn, yêu em rộn ràng, yêu em chứa chan. Ôi trời ơi, trái tim hoa hồng đẹp quá. Ây, đẹp. Cẩm Kiều, với bài hát cầu hôn này, em có đồng ý làm vợ anh không? Khánh à, đóa hoa hồng này, trái tim hoa hồng này, có phải là Khánh đã lấy 9.999.000 đóa hồng để làm ra những món này tặng cho Cẩm Kiều, phải không? Đúng vậy. Trời ơi, Khánh cầu hôn Cẩm Kiều thiệt sao? Rất thật. Ôi, nhưng Khánh biết đờn piano từ lúc nào? Vì em, anh có thể tập làm quen với tất cả những thứ khác. Anh có rất nhiều bất ngờ muốn dành cho em. Cẩm Kiều, Hả? đồng ý cưới anh nha. Trời ơi. Thì ra là mọi người sắp xếp hết mọi việc hả? Hừ, ghét ghê gì đó. Cẩm Kiều cảm ơn mọi người. Cẩm Kiều cảm ơn Honey. Honey. Em à, tự nhiên cảm thấy nôn nao quá à. Anh nôn gì? Thì nghe em kể chuyện lúc nãy cậu Khánh cầu hôn cô Kiều đó, hết sức lãng mạn luôn. Anh cũng cảm thấy nôn nao. Không biết tới bao giờ mới tới lượt hai đứa mình hả? Em xin lỗi anh. Suốt thời gian qua anh đã phải chờ đợi em nhiều lắm phải không? Nè, làm gì mà xin lỗi người ta lia lịa vậy hả?
Anh mới phải là người xin lỗi em đó. Hồi nãy anh bắt em phải chờ lâu. Với lại anh yêu Minh mà. Cho nên là anh sẵn sàng chờ đợi em cho tới đầu bạc, răng long, chân tay run run. Anh vẫn chờ được. Em quyết định rồi. Em sẽ không thể chờ cho đến khi anh da dẻ nhăn nheo, mắt mờ răng rụng thì mới lấy anh làm chồng được. Em muốn lấy anh trong năm nay. Thật hả? Ủa, mà tại sao em quyết định nhanh như vậy hả? Cách đây không lâu em còn nói với anh là chờ khi nào mà vụ án của ba em được giải quyết xong xuôi thì mình mới tổ chức đám cưới mà. Đúng là hồi đó em nghĩ như vậy. Nhưng mà hôm nay sau khi thấy cậu Khánh với cô Kiều, em nghĩ tụi mình không thể nào như họ được. Tới 60 tuổi vẫn còn ẵm con, nuôi con, chăm sóc cho con. Em muốn tụi mình khác họ. Em muốn tụi mình ổn định cuộc sống của tụi mình. Em muốn tổ chức đám cưới liền. Nhưng mà nếu anh không muốn thì thôi. Ê nè, em cố tình chọc người ta đó hả? Lời nói ra không được rút lại nha. Tụi mình sẽ cưới nhau. Anh sẽ ở bên cạnh của em. Anh sẽ ôm em cho đến suốt đời, không bao giờ buông em ra đâu. Em sao vậy? Nhưng mà có một chuyện này em muốn nói với anh. Anh suy nghĩ xong, nếu vẫn muốn lấy em thì tụi mình sẽ tổ chức. Có chuyện gì vậy? Minh à, đừng làm anh sợ nha. Gần đây em hay bị mất thị lực đột ngột. Khoảng cách giữa các lần mất thị lực càng lúc nó càng ngắn lại. Em đã đi kiểm tra thì bác sĩ nói với em. Bác sĩ nói sao? Có thể em sẽ mù trở lại. Cho nên em muốn anh suy nghĩ thật kỹ trước khi quyết định lấy em. Có thể sau này em sẽ bị mù. Anh lặp lại một lần nữa. Cho dù có xảy ra bất cứ chuyện gì đi nữa, anh cũng sẽ luôn ở bên cạnh em, không bao giờ buông em ra, không bao giờ xa rời em đâu. Em hiểu không? Em đang có chuyện gì không vui sao? Em quá thất vọng luôn á. Trong khi bây giờ công việc thì bề bộn nè, ba thì đang bị giam không biết chừng nào mới được thả ra. Vậy mà mọi người vẫn có thể vui vẻ được hả? Lặng yên trong bóng đêm để quên đi lỗi lầm. Em bỏ lại sau lưng muốn quên. Cậu Hoàng làm việc bên báo chí, cung cấp thông tin cho họ để họ đăng báo coi có ai tới nhận dạng nạn nhân hay không. Nghe rõ. Nhưng mà có chuyện này em chưa muốn nói với gia đình. Là mắt của em có thể sẽ mù trở lại. Nếu như không may mắn, em sẽ mù vĩnh viễn. Chị ơi, ở công trình vừa báo về anh Chiết đi khảo sát công trình bị tai nạn rồi chị. Cái gì? Bị tai nạn hả? Ở đâu? Dạ ở công trường quận 7. Em nói tài xế chuẩn bị xe liền cho chị. Chị đưa mẹ đi khám bệnh mà mẹ chị không khám xong rồi, hai mẹ con mình đi về đây nè. Bác bị bệnh hả? Bác bị bệnh gì có nặng không bác? Có sao không bác? Bác bị đau mắt mà không có nặng lắm. Họ đi cửa sau được thì chúng ta cũng đi cửa sau được mà. Thì tôi sẽ... Không được, tôi không tán thành. Tôi cũng không đồng ý. Mọi người à, nhớ thủ đoạn để lấy được công trình. Chắc chắn đó không phải là cách làm của Hoàng Mỹ chúng ta. Em cố tình theo dõi chị. Ngày hôm qua chị đi siêu thị em cũng theo dõi chị. Ngày hôm nay chị đi lấy thuốc cho thằng Tùng em cũng đi theo dõi chị. Chỉ là sự trùng hợp thôi. Trùng hợp sao lại đến hết lần này tới lần khác vậy Lam? Nhưng cảm thấy rất sợ. Sự hận thù trong ánh mắt.
tràng pháo tay không ngớt, những tràng cười gây ngất, những mảng miếng tung bắt hiệu quả. Hãy đón xem 6 nghệ sĩ sẽ xử lý thông minh và hài hước như thế nào với thử thách thách đấu. Ai sẽ đấu với ai? Được phát sóng vào lúc 21 giờ thứ năm ngày 17 tháng 12 năm 2015 trên kênh truyền hình Vĩnh Long 1 và phát lại vào lúc 11 giờ 40 phút thứ 6 ngày 18 tháng 12 năm 2015 trên kênh truyền hình Vĩnh Long 2.